Tôi chỉ tin tưởng ba loại người: những người cùng tôi đồng cam cộng khổ, những người đỡ tôi khi tôi vấp ngã, và những người vẫn ở bên cạnh tôi ngay cả khi tôi không còn gì. Con người có thể không biết chữ, nhưng không thể không biết nhìn người. Không cần nịnh bợ người giàu, vì tôi không cần tiêu tiền của họ. Không coi thường người nghèo, vì họ không dựa vào tôi để sống. Cũng không cần quan tâm đến kẻ tiểu nhân, vì họ không đáng để chúng ta để mắt tới.